Xin chào mọi người. Sau đây mình sẽ giới thiệu với mọi người về các loại đèn led. Các loại đèn led thì đây là trên bàn của mình này. Đây là có rất nhiều loại đèn led, và cái đèn led thì bây giờ nó được ứng dụng rất phổ biến rồi, rất phổ biến rồi. Ví dụ như là mình có thể thấy đây là led đơn này. Đấy, những cái led mà led như này, led đơn này, và trong cái led đơn này thì nó lại cũng có rất nhiều màu: xanh, đỏ, tím, vàng. Đấy, xanh, đỏ, tím, vàng này. Đấy, và những cái led này của mình nó là có cả rất nhiều chân nữa này các bạn này. Để mình xem con led này là con led gì. Cái này mua lâu lắm rồi mà mình chưa dùng đến này. Đây. Đấy, nó tận đến 4 chân nữa, 4 chân. Đấy. Vẫn là cái dòng led dạng này nhưng mà nó có tận 4 chân nhé. Đấy. Thế ngoài ra thì nó sẽ còn có cái dạng khác, ví dụ như là led ma trận. Đấy, ví dụ như led này là led ma trận này, thì cái bản chất của led ma trận này ấy, thì nó cũng là các con led đơn nó ghép lại để tạo thành cái led ma trận này. Ngày xưa ấy, khi mà làm cái dạng như là chữ chạy ấy, mà chưa có cái ma trận này là như bọn mình ấy là phải hàn từng cái con led đơn này vào, hàn từng con led đơn này vào để tạo thành cái led ma trận này. Thế sau đấy như cái led ma trận này thì bây giờ nó đơn giản rồi, nó như này, nó sẽ có hàng và cột, quét hàng và quét cột. Thì khi mà dùng vi xử lý để quét ấy, thì là nó sẽ nhanh hơn rất nhiều. Mình mua cái dạng module này về, mình chỉ đặt đúng cái dạng như này, mình hàn vào là xong thôi. Nhưng mà ngày xưa như bọn mình như là cứ phải cắm từng con một, khoan lỗ cắm từng con một. Đấy, đây là led ma trận này. Led ma trận thì nó có dạng như là đây là led 7 thanh nữa. 7 thanh thì nó có dạng như là đơn như này, một này, đơn này. Đấy. Ngoài ra này nó có cả led 7 thanh, đây là led ma trận nhỏ này. Đấy. Và đây là led 7 thanh, nó có 4 số luôn. 4 số luôn thì cái này ví như là hiển thị giờ phút này, hoặc là cái này nó có thể hiển thị là năm, ngày tháng năm, ví dụ thế. Thế còn led này, led đơn ấy, thì nó cũng lại chia ra rất nhiều loại. Nó có loại loại to như này là cái loại này là 3 mm. Đấy, còn cái loại này là 2 mm. Đấy, còn có loại vẫn là led đơn nhưng nó có 4 chân này. Đấy, là 4 chân như này. Thế ngoài ra ấy, thì ví dụ như là đây nó có thể là ứng dụng là trong cái đèn này, đèn led. Đấy, cái đèn này đèn rẻ tiền này, thì đây nó cũng sử dụng led này. Đấy. Ngoài ra nữa thì nó sẽ còn có dạng led màu, ví dụ như led này là led 7 màu. led 7 màu. Và cái trên cái ký hiệu ấy, ký hiệu của đèn led ấy, thì tất cả những cái đèn led nó đều ký hiệu là dạng cái diode. Về bản chất của nó là cái diode và phát sáng như này. Có chỗ thì nó ngoằng như này, nhưng mà thông thường thì là sẽ phát sáng lại như này là xong. Còn là đây là led. Đấy. Thì kể cả led công suất hay là led thường thì người ta đều ký hiệu như này. Thế còn để kiểm tra led thì bây giờ mình sẽ làm như nào? Để kiểm tra led thì có ví dụ như là bây giờ mình dùng đầu kim đi, đầu kim để mà kiểm tra led ấy, thì thông thường các bạn đưa về thang nhân 1, để về thang nhân 1 hoặc là thang thông mạch. Đấy, thông mạch này thì nó sẽ kêu, hoặc thang nhân 1. Đấy, thì bao giờ ấy, đối với cái đồng hồ kim ấy thì cái chân đen này là cực dương của cái nguồn. Ví dụ như là các bạn cứ hình dung là khi mà mình đưa về thang nhân 1 này thì cái đầu này nó đang là có điện áp là 3V, thì dương là que đen, đỏ này là que âm. Đấy, sau đấy là mình sẽ cấp cái điện áp này vào con led. Đấy, cấp vào như này. Đấy, các bạn thấy không? Như con led này là led trắng này, nó sáng như này là ok, và đảo chiều quay đo nó sẽ không sáng. Đấy, đảo chiều quay đo nó không sáng, bởi vì khi mà mình cấp như này thì con led này nó sẽ tương ứng như này. Đây là que đen này, đây là que đỏ này, và nó sẽ là có một cái nguồn cấp cho nó khoảng 2,5 đến 3V gì đấy. 3V. Mình chưa đo cái đầu ra là bao nhiêu nhé, tí mình đo thử nhé. Đấy, thì dương nó sẽ vào đây, và âm, đầu này là âm, thì đưa một cái điện áp vào đúng theo thuận chiều của cái led thì là cái led nó sẽ quay, sẽ sáng. Các bạn đợi tí mình giúp cái quạt chế ở cái nồi vi sóng này, nó kêu mát lắm ạ.
Bây giờ mình sẽ đo thử xem là cái đầu này xem là nó có điện áp bao nhiêu nhé. Bây giờ mình bật cái đồng hồ số lên này. Đấy, bây giờ mình sẽ đo thử cái này, que đỏ vào đen, que đen vào đây. Đấy, đúng không? 3,1V DC này các bạn này. 3,1V DC, tức là khi mà về thang nhân 1 thì cái đồng hồ này nó sẽ có một cái điện áp là 3,1V ở hai đầu que đo. Đấy, đưa về thang thông mạch cũng là 3,129 này, V này, DC. Đấy. Rồi. Thế thì với led này thì nó sẽ có nhiều loại thì đo là như thế thôi. Đối với cái nét nhỏ này cũng thế nhé, các bạn cũng đo thế này. Thông thường này là nó sẽ có hai chân, thì cái chân dài và chân ngắn. Đây, khi mà các bạn để thẳng ra như này nhé, nó sẽ có một chân dài hơn này, chân này dài hơn này, và chân ngắn hơn này. Thì chân dài hơn thì sẽ là anode, chân ngắn hơn là cathode. Hoặc là mình nhìn ở trên con nét này thì cái nó sẽ có một cái cực nó ngắn như này, nó chỉ có một ít này thôi, và một cực nó dài sang bên này, nó dài sang như này. Thì cực ngắn là tương ứng với anode, cực dài này tương ứng với cathode. Đo thì các bạn để đúng vào, cực ngắn thì vào que đen, cực đỏ vào que dương. Đấy là đối với đồng hồ kim nhé. Đấy, thì khi nào nó sáng là ok. Đấy, ví dụ như mình đo nét nhỏ này. Đấy, thì các bạn cũng thấy là nó sáng này. Để như thế, để đúng chiều. Nếu mà ngược chiều nó sẽ không sáng. Rồi, ngược chiều không sáng. Đấy, bây giờ mình thử xem con nét nhiều chân này là như thế nào này. Nó lập dị hơn, con này mình chưa đo bao giờ này. Để mà đo được thì mình cũng sẽ bẻ chân nó ra một tí xem nào. Đây, mình thấy có một chân dài này, chân dài chắc chắn là dương rồi. Không phải các bạn, con này nó là dạng, không hiểu nó là dạng gì đây. À đấy, ánh sáng rồi này, xanh này. Cái này nó lại không theo cái quy luật của cái kia nhé. Đây, màu xanh này. Tại sao nó có một màu xanh mà nó lại nhiều chân này nhỉ? Con này liệu có phải là cảm biến không? Đây, mình đảo thử nào. À, đảo nó ra màu khác này các bạn này. Ồ, nét này dị phết này. Đấy, đảo ra nó lại ra màu khác này. Xong mình cho chân này xem nào. Bẻ mấy chân này ra. Đảo đầu que này. Ồ, nhiều màu đấy các bạn này. Đấy, nhiều màu không? Xanh này, lại có xanh này nữa này. Đỏ này, xanh này, xanh này. Đấy, còn vậy còn nét này là nét dạng nét 7 màu này. Nó có 4 chân các bạn, 4 chân trên một con nét đơn này thôi. Thì cái que đỏ này sẽ tương ứng cái chân mà dài nhất này, chân mà dài nhất này thì tương ứng với cathode. Đây, mình cấp đỏ vào cái que đấy này, sau đấy là mình cấp nguồn này, đỏ này. Đấy, xanh lá này, xanh lam này. Chập hai cái này vào nó sẽ ra một cái màu khác này. Chập ba màu này vào này nó sẽ ra một dạng màu khác. Với nét này nó có thể pha trộn màu được nhé. Rồi, đây là con nét này là hơi dị này. Đấy, thế còn ngoài ra thì đối với nét 7 thanh đây là nét 7 thanh. Nét này thì nó cũng sẽ có hai loại, tức là có loại nó chung anode hoặc là có loại chung cathode. Tức là trong này bản chất là nó sẽ có 7 con nét, có thể là nó mắc chung anode, dạng như anode nó mắc chung như này. Đấy, nó có một đường chung như này, chấm 7 con. Đấy, thế còn một dạng nữa là nó sẽ mắc chung cathode. Đấy, cái đầu cathode nó mắc chung với nhau. Đấy, cũng như này 7 con. Đấy, thì nó khác nhau như này đấy, là bởi thì đương nhiên là các bạn là khi mà cái đầu chung này chung với như chung anode ấy, thì là cái đầu này sẽ là đầu dương,
Còn cái chung cathode thì đây là điều khiển là cái thằng này là điều khiển bằng cathode điện áp thấp, là cái đầu âm để mình đưa vào điều khiển. Thế còn đối với cái loại mà chung cathode này thì thông thường cái này nó sẽ nối với đất thì cái điều khiển ở đây sẽ là điều khiển bằng điện áp dương. Vậy là nó sẽ có hai loại để điều khiển. Thì bây giờ mình thử đo xem là cái con màu đen này sẽ là chung anode hay chung cathode nhé. Thì bao giờ nó cũng có 2, 4, 5 này, có 10 chân. Thì bao giờ hai cái chân giữa này, chân giữa này là cái chân mà cấp nguồn. Đấy, thì bây giờ mình sẽ cho một cái điện áp vào cái chân giữa này, điện áp vào chân giữa này. Sau đấy mình quẹt cái que đen vào chân giữa nhé, que đen vào chân giữa này, xong mình quẹt vào những cái chân bên cạnh xem nó có lên hay không lên này. Bây giờ mình cho que đỏ chân giữa này. Đấy, các bạn thấy nó lên không? Vậy là con này là chung cathode các bạn. Đây, chân đỏ này vào ở chân giữa nhé, chân giữa bên này với chân giữa bên này là hai chân này thông nhau này, hai cái giữa này thông nhau. Đấy. Thế còn những cái đèn cái này ấy, là đây, các bạn nhìn thấy nó sáng không? Đấy. Thì tương ứng với từng thanh một. Thì các bạn muốn biết là cái này nó là thanh nào ấy, thì đấy mình cho vào đây xong mình quẹt, mình kiểm tra thôi. Ví dụ đây mình quẹt này, thanh này. Đây đâu có dấu chấm nhé, thì mình sẽ để cái dấu chấm nó cùng chiều như này đúng không? Chiều mình nhìn này cho nó chuẩn này. Đấy. Đấy, ví dụ như mình quẹt hai cái này thì nó sẽ chấm với cả cái dấu này. Thì từ những cái này ấy, là các bạn cấp cái nguồn vào thì nó sẽ sáng ra cái số mình mong muốn. Ví dụ số 2 thì nó sẽ phải cấp cho những cái nào, số 3 này cấp cho cái nào. Thì đây là đối với nét 7 thanh nhé. Thế còn đây là cái nét này, nét ma trận này, nét ma trận. Thì bây giờ mình cũng sẽ cấp nguồn thử vào một cái chân giữa nào đấy, xong mình quẹt này. Đấy, các bạn thấy nó đèn nó sáng này. Bây giờ đảo chiều que xem nó lên không nhá. Đấy. Vậy là con này nó sẽ là cái dạng như này. Con này nó sẽ là vừa hàng vừa cột các bạn ạ. Đây mình để chân ở ngoài cùng nhé, ngoài cùng này, một cái điện áp dương ngoài cùng này, xong rồi mình quẹt này, lên này, không lên này. Đấy. Vậy là cái này nhá, mình quẹt này, chân ngoài cùng mình quẹt một cái này nó lên này, cái này lên này, một này, hai này, không lên này, xong lại một, hai này, không lên này, xong rồi bắt đầu mình vẫn để ở cái chân ngoài cùng này mình quẹt này, xong rồi mình lại quẹt tiếp với cái hàng dưới này. Bây giờ mình lại quẹt tiếp với cái hàng dưới này để xem cái que nào nó lên. Đấy, các bạn thấy không? Vậy là cái này nó sẽ là chạy theo hàng này, nó chỉ sáng ở một cái hàng này thôi này. Đấy, hàng này. Thế còn bây giờ là mình muốn sáng ở cái hàng tiếp theo ấy, thì mình lại phải cho cái que đen này sang cái tiếp theo. Tức là mình sẽ phải khảo sát lại như thế thì mình mới phát hiện ra chân của nó. Còn từ cái chân này mình mới điều khiển này, đấy này. Đấy thì cái khảo sát cái này thì cũng thế thôi, cũng tương tự. Các bạn cứ cấp nguồn có thể là một chân bất kỳ nào, sau đấy là mình cho cái que này quẹt với những chân còn lại để mình quan sát ở trên này nó sáng như nào, thì lúc đấy là mình sẽ ra quy luật. Thế còn đây, ví dụ như cái ma trận nét này, đây là nét của mình là cái nét có hai màu thì phải. Thì đây là mình cũng thử cấp nhé, để một chân cố định ở ngoài này, quẹt này. Đấy, cái này nó sẽ chạy ra dạng hàng này, các bạn nhìn thấy không? Đấy, chạy theo hàng này. Đấy. Bây giờ là mình sẽ chuyển sang chân tiếp theo, mình quét. Đấy, thì cái này nó cũng sáng này. Đấy là hàng này. Này không sáng này. Đấy, sáng này. Cái này nó đổi màu được cơ bạn ạ. Cái này là nét ma trận hai màu sau này. Nó sẽ dựa vào cái hàng và cột để nó tạo màu. Đây là màu đỏ này. Bây giờ mình cố định cái anode này xem nó con lên được cái gì không.
Đấy, cái màu xanh này. Này, xanh này, hàng cột khác nhau thì nó sẽ tạo ra cái màu khác nhau. Đấy, một cái là đỏ, một cái bên xanh, một cái bên đỏ bên xanh. Đấy thì đây là nét ma trận nhiều màu này. Thế ngoài ra thì còn đây, ví dụ như là trên đây là cái đèn nét rẻ tiền này. Tại sao nó gọi là đèn nét rẻ tiền? Bởi vì cái này ấy, thứ nhất là cái công suất nó nhỏ, cho nên là cái độ sáng của nó sẽ không sáng bằng những cái bóng nét của dạng đông hoặc là cái hàng mà nét xịn ấy. Đây, các bạn nhìn ở trên này nó chỉ dùng có mỗi một con tụ này, nó hạ áp này, một con tụ với cả một con điện trở này, con tụ này hạ áp là chính nhá. Sau khi mà hạ áp xong ấy, nó qua một cái con đen đen nhỏ nhỏ này chính là con nắn. Con này nó sẽ nắn điện áp từ một chiều, từ xoay chiều sang một chiều này, xong bắt đầu nó được lọc qua một con con tụ này 47 mi 61 63V này. Đấy, nó lọc sang con này lọc điện áp một chiều này. Thế và ở đây nó có một con trở này mắc song song với cả cái con tụ này, mục đích là để nó xả khi mà mình không cấp nguồn nữa ấy, thì nó xả cái điện áp ở trên cái tụ đi thôi. Đấy, thế sau đấy là ra đây nó hạn dòng qua một con điện trở 47 ohm và nó cấp trực tiếp cho những cái nét này mắc nối tiếp. Đấy, thì cái là đo này thì các bạn ví dụ như là mình biết là đây là cái đầu ra là dương này thì cấp dương đây vẫn để đồng hồ thang nhân 1, sau đấy mình chuyển này. Đấy, thì đèn nó sẽ sáng này, tiếp tục là đo này, mình chuyển dần này. Đấy, hai bóng này thì nó sẽ không sáng được bởi vì là cái điện áp cấp này nó thấp hơn. Con này nó phải cần 3V nó mới sáng chẳng hạn, nhưng mà hai bóng này vậy là mình cấp 3V thì mỗi con này được có 1,5 nó sẽ không sáng được lên, thì mình sẽ phải cấp lần lượt này, mình đo này mình có thể biết được con nào sống với con chết. Đấy, sáng này, những con này thì thông thường nó chết, nó toàn chết nét này. Đây, như con nét này chết này. Đây là cái đèn này không sáng nhé, cái đèn này là nó chỉ nháy nháy thôi. Bởi vì tất cả những cái này nó mắc nối tiếp, chỉ cần một con nét nó chết này là nó sẽ không sáng. Đấy, vậy là cái này tí nữa mình hàn tắt cái con kia phát là cái này nó lại sáng ngay. Đây, tí nữa hình như con này tí mình đánh dấu vào nhé, mình hàn tắt thử cho các bạn xem nó sáng không. Hôm trước mình hàn tắt như thế sửa phát được ba cái luôn, được ba cái đèn luôn. Tất nhiên là đây con này chết này. Đấy, đánh dấu con này lại, tí nữa hàn tắt con này vào. Tất nhiên là những cái bóng này, cái dạng này nó rẻ tiền thì đương nhiên là chất lượng nó sẽ không cao và cái thời gian sống nó không được lâu. Còn cái bóng của dạng đông ấy, tại sao nó có những cái tản nhiệt ấy, bằng nhôm ấy, nó rất là dày và nó có hẳn mạch điện để sử dụng cho nó. Chứ còn những cái này ấy, nhiều khi cái điện áp đầu vào mà tăng cao ấy, hoặc là giảm đi ấy, thì là cái điện áp đầu ra nó sẽ tăng giảm theo cái điện áp đầu vào ấy. Nó không có cái điều chỉnh. Đấy, nôm na là thế. Thế còn đây giới thiệu với các bạn, đây là cái nét 7 màu. Nét này thì là người ta gọi là nét RGB. Con này là của Hàn Quốc nhé, nét xịn đấy, không phải nét vớ vẩn. Thì cái thằng này ấy, là nó đề luôn ở ngoài là DC 12V. Và trong cái dạng nét 7 màu này thì nó cũng có rất nhiều biến thể. Ví dụ như là người ta có thể dùng cái nét này để trong cái biển quảng cáo alu mà màu mica ấy. Đấy, thì khi mà thắp sáng lên người ta có thể hoàn toàn điều khiển để đổi được cái màu của led nó thành theo cái màu mà mong muốn. Thông thường cái này nó chỉ pha ra 7 màu thôi. Ví dụ như là đây, cái màu trắng này thường thì màu trắng này nó sẽ là dương nguồn, còn ba cái này là cấp vào cái điện áp âm vào. Thế còn trong trường hợp mà nếu như mình cấp dương vào đây không được thì các bạn đảo đi, cái dây trắng này sẽ cho điện áp âm vào, còn ba cái này là sẽ muốn nó sáng màu gì thì cấp cái điện áp dương vào đấy. Thì bây giờ mình sẽ cắt này ra mình thử nhé. Cái này chắc là thông thường là bao giờ cái dây điều khiển nó sẽ điều khiển bằng áp âm. Đấy, áp âm thì ba cái dây màu này đừng, ví dụ như là đây màu xanh thì màu xanh nó sẽ sáng này, màu xanh này
xanh lá cây nó sẽ sáng này nếu mà cấp âm vào, và màu đỏ sẽ sáng nếu cấp âm vào. Đấy, thì bây giờ là mình sẽ dùng một cái nguồn 12V 12V đây. Đấy, cắm điện áp vào ấy. Cắm rồi. Bây giờ mình sẽ dùng cái đồng hồ này mình đo thử xem là cái áp vào đây nó là bao nhiêu V đấy. Con đồng hồ này mới mua, dùng cũng tạm tạm các bạn. Bây giờ là mình sẽ đo thử nhá. Có 10,12V 10,12V, nguồn là hơi thấp nhé, tuy nhiên là chắc là vẫn ok đâu. Nó bảo 12 thì cứ tầm 10 là chắc là vẫn sáng rồi. Đấy, thì đầu tiên là mình sẽ cấp một cái dây trắng này vào với một cái dương nguồn. Chỗ này là 220 nhé. Đấy, cho nên là phải cẩn thận. Dương nguồn đây. Bao giờ phải kiếm một cái át chống giật. Đấy, ví dụ như bây giờ mình muốn màu xanh này, mình sẽ để cái này vào âm nguồn này. Đấy, các bạn thấy không? Tất cả màu xanh đã sáng này. Đó là màu xanh đã sáng. Bây giờ mình muốn màu đỏ. Màu đỏ thì bây giờ mình sẽ cấp cái âm nguồn vào màu đỏ. Màu đỏ đã sáng. Bây giờ muốn màu xanh lá thì cấp âm nguồn màu xanh lá. Vậy xanh lá sáng. Xanh lá sáng này. Thế bây giờ mình cấp cả màu đỏ và màu xanh lá thì nó sẽ ra, nó pha ra màu gì nhá. Đấy, màu vàng các bạn ạ. Đây. Là màu vàng. Thế còn mình cấp hai cái màu xanh này vào âm nguồn thì xem nó ra màu gì nhá. Nó ra màu xanh da trời à. Đấy, bây giờ mình cấp ba cái này vào thì chắc chắn nó sẽ ra màu trắng. Về cái đây là cái nguyên lý của tivi. Đấy, thì nó ra màu trắng. Thế còn bây giờ là đỏ mấy cả xanh này, xanh nước biển thì nó chắc là ra màu tím. Đấy, đúng màu tím các bạn. Đấy, thì cái này nó sẽ dựa vào đấy là nó sẽ mình có thể chuyển được ra dạng 7 màu. Đấy, đây màu vàng này, hai xanh này thì xanh da trời. Đấy. Thế và nếu mà các bạn dùng ở đây là 3 con chăn đi to chẳng hạn thì các bạn có thể tạo thành cái hiệu ứng đèn nhấp nháy. Và nếu như có vi xử lý mà điều khiển ấy, thì mình có thể là chuyển tiếp cái màu này, nó sẽ sáng tắt như nào đấy là theo cái mà mình mong muốn. Thế ngoài ra thì nó còn rất nhiều các loại led khác, ví dụ như là những cái led mà công suất ấy, led công suất nó to bằng ngón tay này. Đấy thì nó sẽ dùng cái nguồn điện áp nó cao hơn. Cái led đối với những cái led mà công suất thấp này thì thông thường nó sẽ dùng là khoảng 2V cho đến 3V. Có cái mà cao hơn nữa thì nó khoảng tầm 4V thôi. Đấy, còn những cái led công suất ấy có thể nó chạy đến khoảng chục V, hơn chục V. Thì cái led công suất thì hiện tại là mình đã không có cái nào ở đây, cho nên là thôi mình chỉ làm những cái mà thông dụng này thôi. Vậy là cái test net của mình ở đây là kết thúc. Đây, còn nếu mà ví dụ như là các bạn mà muốn dùng cái nguồn 12V này để mình thử này, mình không có cái nguồn thấp hơn ấy, thì có thể là mình sẽ dùng qua một con điện trở khoảng 1K là mình có thể kiểm tra được nhé. Ví dụ như là đây mình sẽ dùng thử một con điện trở này, con này là 220 ohm. 220 ohm thì cái này mình sẽ nối vào chân dài là anode nhé, quấn nó vào chân anode này. Đấy, thì cái này mình sẽ cấp dương nguồn qua con điện trở này, âm nguồn này vào chân mát. Đấy, nó sáng này. Đấy, thì có thể các bạn có thể cũng phát hiện được là đấy, đèn led nó sáng này. Thậm chí là cái này các bạn có thể cấp 220 hạ áp qua con điện trở này, hạ áp qua con điện trở này, hoặc là hạ áp qua tụ ấy. Đấy, giống như cái mạch này nó hạ áp qua tụ này, hạ áp qua cái tụ này, mình tính toán được giá trị của tụ để mình hạ áp qua tụ này là cũng có thể là cấp trực tiếp được cho led. Thế cho nên là cái led nó sinh ra nó có rất nhiều loại, led rẻ tiền, led đắt tiền. Thôi, miên man vậy thôi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn
Nếu các bạn thấy hay thì cho mình xin một like và subscribe kênh nhé để mình tiếp tục làm các video tiếp theo.